Làng Vạn Trài nằm nép mình dưới chân một dải núi đá vôi nhô ra biển, nơi sóng quanh năm đập vào những mỏm đá xám xịt tạo thành bọt trắng xóa. Nhà cửa lợp lá dừa nước, xám bạc vì nắng gió, xếp thành hàng dọc theo bãi cát. Và trước mỗi nhà đều có một chiếc thuyền thúng nằm úp chờ mùa cá về. Mùi cá khô quyện với mùi rong biển và khói bếp buổi sớm là thứ mùi mà đứa trẻ nào sinh ra ở đây cũng thuộc lòng, như thuộc lòng nhịp thở của chính mình. Trong làng ấy có một chàng trai tên Khôi. Năm Khôi lên 8, cha chàng ra khơi và không bao giờ trở về nữa. Biển đã lấy đi người đàn ông ấy vào một đêm bão không báo trước, chỉ để lại cho mẹ con Khôi một mái nhà trống trải và một chiếc thuyền thúng sứt mẻ. Từ đó, Khôi lớn lên với đôi bàn tay chai sạn vì lưới đay cứa vào da thịt và một nỗi cô độc mà chàng chưa bao giờ nói ra thành lời. Người làng thương Khôi nhưng cũng có phần dè dặt. Họ bảo đứa trẻ mất cha vì biển thường mang trong mình một thứ gì đó khác người, một sự lặng lẽ khiến người ta không dễ lại gần. Bạn có bao giờ để ý không? Có những người dù sống giữa đám đông vẫn luôn cảm thấy mình đứng ở rìa của mọi thứ. Khôi là một người như vậy. Chàng làm việc chăm chỉ hơn ai hết, kéo lưới giỏi hơn ai hết. Nhưng tối tối vẫn ngồi một mình trên mỏm đá cao nhất của làng, nhìn ra khơi xa như thể đang chờ một điều gì đó chưa từng có tên gọi. Năm ấy, Khôi vừa tròn 22 tuổi. Một buổi chiều cuối tháng 6, trời bỗng sập tối nhanh bất thường. Gió đổi hướng đột ngột, mang theo hơi muối mặn chát và một thứ mùi lạ. Mùi của giông tố sắp ập tới. Những ngư dân già trong làng nhìn trời, lắc đầu, vội vã kéo thuyền lên bờ cao. Nhưng Khôi, vì mải mê gỡ tấm lưới mắc vào dạn đá ngoài xa, đã ra khơi trễ hơn tất cả. "Về đi con, trời không lành đâu," một bà lão vừa nói, vừa nhìn theo bóng thuyền thúng nhỏ bé của Khôi đang chòng chành xa dần bờ. Nhưng đã muộn. Cơn bão ập đến nhanh như một con thú đói. Sóng dựng lên cao gấp 3 lần đầu người, đen kịt, cuộn xoáy như muốn nuốt chửng lấy tất cả những gì nhỏ bé trên mặt biển. Chiếc thuyền thúng của Khôi bị hất tung lên, xoay tròn giữa không trung một khoảnh khắc, rồi rơi sầm xuống, vỡ toác. Nước biển tràn vào miệng, vào mũi, lạnh buốt và mặn chát, cuốn Khôi chìm dần xuống đáy tối đen. Chàng vùng vẫy, nhưng sức người có là bao trước cơn giận của biển cả. Trong khoảnh khắc ý thức cuối cùng, khi phổi đã cạn không khí và đôi mắt bắt đầu nhòe đi, Khôi cảm nhận được một luồng ánh sáng lạ. Không phải ánh sáng của mặt trời hay mặt trăng, mà là thứ ánh sáng xanh biếc, dịu nhẹ, phát ra từ chính lòng biển sâu. Và rồi, có một bàn tay, mềm mại, mát lạnh, nhưng mạnh mẽ đến kỳ lạ, siết lấy cổ tay Khôi và kéo chàng ngược lên, xuyên qua từng lớp nước tối đặc, hướng về phía có ánh trăng lấp lánh trên mặt biển. Khôi không còn nhớ gì thêm sau đó. Chàng chỉ nhớ mang máng, trong cơn mê man giữa sự sống và cái chết, mình đã ngước mắt lên và bắt gặp một gương mặt, đẹp đến mức không thuộc về thế gian này. Đôi mắt màu xanh thẳm như đáy đại dương, mái tóc đen tuyền trôi bồng bềnh trong nước như dòng biển dưới ánh trăng. Và trên gương mặt ấy là một nỗi lo lắng chân thành, không giả tạo. Rồi bóng hình ấy biến mất, để lại Khôi nằm sóng xoài trên bãi cát ướt, ho sặc sụa, thở hổn hển giữa màn đêm vừa dứt bão. Sáng hôm sau, cả làng Vạn Trài xôn xao. Người ta tìm thấy Khôi nằm bất tỉnh trên bãi gành đá, cách nơi thuyền chàng chìm đến gần 1 dặm đường biển. Một khoảng cách không người bình thường nào có thể tự bơi tới trong đêm bão như thế. Thần biển cứu nó, một ông lão đánh cá lâu năm nhất làng thì thầm, tay run run chắp trước ngực. Hoặc là ông đã độ. Mẹ Khôi ôm lấy con trai, nước mắt lăn dài, không dám tin vào những gì đang xảy ra. Còn Khôi, khi tỉnh dậy, câu đầu tiên chàng thốt ra không phải là con còn sống, mà là người đó là ai? Không ai trả lời được. Nhưng từ đêm đó, một điều gì đó trong Khôi đã thay đổi mãi mãi. Đôi mắt xanh thẳm ấy, gương mặt ấy, bàn tay mát lạnh ấy, cứ ám ảnh chàng như một giấc mơ chưa bao giờ kết thúc. Còn dưới đáy đại dương, xa hơn bất kỳ nơi nào con người có thể tới, một câu chuyện khác đang bắt đầu. Long Cung nằm sâu dưới vùng biển ngoài khơi mũi sóng thần, nơi ánh mặt trời không bao giờ chạm tới,
Thay vào đó là thứ ánh sáng phát ra từ ngàn viên minh châu dát trên vòm cung điện san hô. Đó là vương quốc của Long Vương, vị thần cai quản toàn bộ vùng biển duyên hải và cũng là cha của một nàng tiên cá út tên gọi Hải Miên. Hải Miên năm nay vừa tròn 18 tuổi tính theo tuổi trăng của tiên tộc. Trẻ nhất, nhưng cũng là người mang trong mình dòng huyết mạch thuần khiết nhất của Long Vương. Đuôi nàng lấp lánh ánh bạc pha ngọc lam, mỗi khi vẫy nhẹ lại tỏa ra một vệt sáng mờ như ánh trăng tan trong nước. Nhưng khác với các chị của mình, những nàng tiên cá điềm tĩnh, an phận với cuộc sống dưới đáy đại dương, Hải Miên luôn bị cuốn hút bởi một thứ ánh sáng khác, ánh sáng trên mặt biển, nơi con người sinh sống. Từ nhỏ, nàng đã thường lén bơi lên gần mặt nước, núp sau những rạn san hô cạn, nhìn những chiếc thuyền đánh cá lướt qua, nghe tiếng người gọi nhau ơi ới, tiếng trẻ con cười đùa trên bờ cát. Một thế giới hoàn toàn xa lạ, và vì xa lạ, nó càng trở nên quyến rũ. Con không được lại gần con người, Long Vương từng nói với nàng, giọng nghiêm khắc hiếm thấy. Đó là luật của tổ tiên, không phải để dọa con. Nhưng vì sao ạ? Hải Miên hỏi, đôi mắt xanh thẳm ánh lên sự tò mò không thể dập tắt. Long Vương im lặng hồi lâu rồi chỉ đáp, vì tình yêu vượt ranh giới luôn có giá phải trả. Và cái giá ấy, tộc tiên cá chúng ta trả bằng chính giọng hát của mình. Đó là lời nguyền cổ xưa mà mọi tiên cá đều thuộc lòng từ khi biết bơi. Giọng hát chính là sinh khí, là linh hồn của tộc tiên cá, thứ giữ cho họ bất tử giữa lòng đại dương. Nhưng nếu một tiên cá dám yêu một người trần, để lộ thân phận thật của mình mà không được đáp lại bằng một tình yêu chân thành trọn vẹn, giọng hát ấy sẽ bị tước đi vĩnh viễn, và thân xác nàng sẽ tan thành bọt biển, hòa vào sóng nước, đến muôn đời, không bao giờ được đầu thai làm bất cứ sinh vật nào khác. Hải Miên đã nghe câu chuyện ấy hàng trăm lần từ khi còn bé, nhưng chưa bao giờ thực sự hiểu vì sao một tình yêu lại có thể đáng sợ đến thế. Cho đến đêm bão ấy, đêm mà nàng đang lang thang một mình gần mặt nước như thường lệ, bỗng thấy một chiếc thuyền thúng nhỏ bé bị sóng dữ nuốt chửng, và một thân hình con người chìm dần xuống đáy tối đen, tay chân buông thõng, không còn vùng vẫy. Nàng không kịp suy nghĩ. Bản năng, hay có lẽ là một điều gì đó sâu xa hơn bản năng, đã khiến Hải Miên lao tới, siết lấy cổ tay chàng trai xa lạ ấy và kéo chàng ngược lên mặt nước bằng tất cả sức lực của mình. Nàng chỉ định đưa chàng vào bờ rồi rời đi ngay. Như bao lần nàng vẫn thầm lặng giúp đỡ những ngư dân gặp nạn mà không ai hay biết. Nhưng lần này, khi đặt chàng trai lên bãi cát ướt, Hải Miên đã dừng lại một khắc lâu hơn cần thiết. Nàng nhìn gương mặt chàng, vẫn còn tái nhợt vì sặc nước. Nhưng có một điều gì đó trong những đường nét ấy khiến tim nàng khẽ trùng lại một nhịp lạ lùng mà nàng chưa từng cảm nhận trong suốt 18 năm sống dưới đáy đại dương. Và rồi, đôi mắt chàng trai hé mở. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, ánh mắt hai người chạm nhau. Chàng trai đang giữa ranh giới sự sống và cái chết, còn nàng tiên cá đang đứng giữa ranh giới hai thế giới không bao giờ được phép giao thoa. Rồi, Hải Miên vội vã lao mình xuống nước, biến mất trước khi chàng trai kịp tỉnh hẳn. Nhưng có những khoảnh khắc, dù ngắn ngủi đến đâu, cũng đủ sức thay đổi cả một định mệnh. Đêm đó, khi trở về Long Cung, Hải Miên nằm không ngủ được, lòng cứ vấn vương gương mặt người con trai xa lạ ấy. Nàng không biết tên chàng, nàng không biết chàng sống ở đâu. Nàng chỉ biết rằng, lần đầu tiên trong đời, nàng muốn được nhìn thấy mặt trời chiếu trên một gương mặt con người. Chứ không phải chỉ nhìn từ xa, sau lớp nước xanh mờ đục. Và cũng chính từ đêm đó, một sợi dây vô hình, mỏng manh nhưng bền chặt hơn bất cứ sợi dây thừng nào, đã bắt đầu ràng buộc hai con người thuộc về hai thế giới không bao giờ nên gặp nhau. Người làng để ý thấy chàng cứ chiều chiều lại ra đứng bên mỏm đá gành đá, nơi người ta tìm thấy chàng nằm bất tỉnh sau đêm bão, mắt dõi ra khơi xa, như thể đang chờ một điều gì đó sẽ không bao giờ đến. Nó bị ma biển mê hoặc rồi, mấy bà trong xóm trại thì thầm sau lưng, vừa giã trầu vừa lắc đầu. Từ ngày thoát chết,
Thằng Khôi cứ ngơ ngẩn như người mất hồn. Mẹ Khôi lo lắng ra mặt, nhưng mỗi lần bà hỏi, Khôi chỉ im lặng rồi khẽ đáp: "Con chỉ muốn biết người đã cứu con là ai, mẹ ạ." Chàng bắt đầu ra biển vào ban đêm, điều mà trước kia chàng chưa từng làm, chỉ để ngồi lặng trên đá, nhìn mặt nước đen thẫm lấp lánh ánh trăng, hy vọng một phép màu sẽ lặp lại. Nhưng biển cả vẫn im lìm, chỉ có tiếng sóng vỗ đều đặn như nhịp thở của một sinh vật khổng lồ đang say ngủ. Chàng không biết rằng, cách đó không xa, dưới lớp sóng lặng, có một đôi mắt xanh thẳm vẫn đang dõi theo mình mỗi đêm. Hải Miên đã trở lại vùng biển gần làng Vạn Trài không biết bao nhiêu lần kể từ đêm ấy. Mỗi lần đều núp sau dạn đá ngầm, chỉ dám ngoi lên đủ để nhìn thấy bóng dáng quen thuộc ngồi trên mỏm đá cao. Nàng thấy chàng gầy đi, thấy đôi mắt chàng u buồn hơn, và trong lòng nàng dấy lên một cảm giác mà nàng không có tên gọi. Một sự day dứt, một khao khát được bước ra khỏi bóng tối của làn nước, được ngồi cạnh chàng, dù chỉ một lần. Nhưng nàng biết luật lệ, nàng biết cái giá phải trả. Một đêm không chịu nổi sự giằng xé trong lòng, Hải Miên tìm đến nơi ở của Mụ Còng, một tiên cá già nua sống tách biệt trong hang động tối tăm nhất của Long Cung. Người duy nhất còn nắm giữ những phép thuật cổ xưa mà ngay cả Long Vương cũng phải dè chừng. "Ta biết con đến đây để làm gì?" Mụ Còng cất giọng khàn đục, đôi mắt mờ đục nhưng vẫn như xuyên thấu tâm can Hải Miên. "Con muốn có đôi chân, phải không?" Hải Miên quỳ xuống, giọng run rẩy nhưng kiên định. "Xin bà giúp con, chỉ một lần thôi." Mụ Còng cười khan, một tiếng cười chứa đầy sự thương hại lẫn cảnh báo. "Ta có thể cho con hình hài con người. Bằng một viên ngọc trai đổi lấy giọng hát của con, tạm thời thôi, trong 100 đêm trăng. Nhưng nhớ, lấy lời ta, nếu đến đêm trăng thứ 100 mà con không nhận được một tình yêu thật lòng đáp lại, không phải sự cảm mến, không phải lòng biết ơn, mà là tình yêu thật sự trọn vẹn, con sẽ mất giọng hát vĩnh viễn và thân xác con sẽ tan thành bọt biển, không bao giờ được trở lại làm tiên cá, cũng không bao giờ được đầu thai bất cứ hình hài nào khác." Hải Miên nghe từng lời, tim đập dồn dập, nhưng ý chí không hề lay chuyển. "Con chấp nhận." "Con còn trẻ quá." Mụ Còng thở dài, ánh mắt mờ đục thoáng chút tiếc nuối. "Nhưng thôi, tình yêu vốn dĩ chưa bao giờ chờ đợi tuổi tác cả." Bà rút từ trong búi tóc trắng của mình một viên ngọc trai đen tuyền, đặt vào lòng bàn tay Hải Miên, rồi bắt đầu tụng một câu thần chú cổ xưa bằng thứ ngôn ngữ chỉ còn tồn tại trong ký ức của loài tiên cá. Ánh sáng xanh biếc bùng lên bao trùm lấy Hải Miên. Nàng cảm nhận được một cơn đau xé lòng chạy dọc sống lưng, chiếc đuôi lấp lánh của nàng từ từ tách ra thành hai chân trần mảnh mai. Còn cổ họng nàng như có ai đó bóp nghẹt, rút đi từng âm thanh cuối cùng còn sót lại. Khi ánh sáng tắt hẳn, Hải Miên nằm trên nền hang động lạnh lẽo, run rẩy trong hình hài một thiếu nữ trần gian. Đôi chân trần chưa từng biết đứng, làn da nhợt nhạt vì thiếu ánh mặt trời, và một khoảng lặng câm nín nơi cổ họng, nơi từng chứa cả một đại dương âm thanh. "Từ giờ, con không thể nói được nữa," Mụ Còng nói, giọng trùng xuống. "Con chỉ có thể dùng ánh mắt, dùng đôi tay, dùng trái tim mình để nói mà thôi. Hãy nhớ, 100 đêm trăng, không hơn một khắc." Hải Miên gật đầu, nước mắt lăn dài trên gương mặt lần đầu tiên biết đến hình hài con người. Nàng ngước nhìn về phía mặt biển xa xăm, nơi có ánh trăng đang lấp lánh gọi mời, và trong lòng chỉ có một suy nghĩ duy nhất: dù phải trả giá thế nào, nàng cũng muốn được đứng cạnh chàng trai ấy, dù chỉ một lần. Đêm hôm sau, dân làng Vạn Trài phát hiện một thiếu nữ lạ nằm bất tỉnh trên bãi cát gần gành đá. Không một mảnh giấy tờ, không ai nhận ra, và kỳ lạ hơn cả, cô không nói được một lời nào. Mẹ Khôi, vốn là người có tấm lòng nhân hậu, đã đưa cô gái về nhà chăm sóc. Chắc là dân thuyền chài gặp nạn trôi dạt vào đây, bà đoán, vừa lau khô người cho cô gái xa lạ. Tội nghiệp, chắc sợ quá nên á khẩu mất rồi. Khôi đứng ở cửa, nhìn cô gái đang nằm thiêm thiếp, và một cảm giác kỳ lạ dấy lên trong lòng chàng. Như thể chàng đã từng gặp gương mặt này ở đâu đó, trong một giấc mơ xa xôi không còn nhớ rõ.
Những ngày sau đó, cô gái được mẹ Khôi đặt tên là Miên, theo âm thanh gần giống với cái tên nàng cố gắng viết nguệch ngoạc trên cát, dần dần hòa nhập vào cuộc sống của làng chài. Nàng học cách đi đứng trên đôi chân còn vụng về, học cách cầm đũa, học cách vá lưới bằng những ngón tay run rẩy nhưng kiên nhẫn đến lạ. Mỗi việc làm bình dị nhất của con người, với nàng đều là một điều kỳ diệu chưa từng trải qua. Khôi ban đầu chỉ tò mò, dần dần bị cuốn hút bởi sự lặng lẽ và ánh mắt sâu thẳm của Miên. Chàng bắt đầu chủ động ngồi cạnh nàng mỗi buổi chiều, chỉ cho nàng cách buộc nút lưới, cách nhận biết hướng gió, cách gọi tên từng loại cá. Cô không nói được, nhưng đôi mắt cô nói nhiều lắm. Có lần Khôi bật cười nói với Miên, khi nàng dùng ánh mắt và cử chỉ diễn tả câu chuyện về một đàn cá heo mà nàng từng thấy ngoài khơi xa. Miên chỉ mỉm cười, siết nhẹ tay chàng, một cử chỉ nhỏ bé nhưng chứa đựng cả một đại dương cảm xúc không thể nói thành lời. Cứ thế, những buổi chiều bên nhau nối tiếp nhau trôi qua. Khôi dạy Miên cách sống của con người, còn Miên không nói được một lời, lại dạy Khôi một điều mà chính chàng cũng không nhận ra. Cách để tim mình rung động trở lại sau bao năm khép kín. Có những buổi hoàng hôn, hai người ngồi cạnh nhau trên mỏm đá gành đá, nhìn mặt trời chìm dần xuống đường chân trời, nhuộm cả bầu trời thành một dải màu cam đỏ rực. Miên tựa đầu lên vai Khôi, còn chàng, lần đầu tiên sau nhiều năm, cảm thấy nỗi cô độc trong lòng mình dần tan biến. Nhưng chàng vẫn chưa hề biết, người con gái ngồi cạnh mình chính là ân nhân đã cứu sống chàng đêm bão năm ấy. Và xa hơn nữa, dưới lòng đại dương sâu thẳm, một cơn thịnh nộ đang âm ỉ nhen nhóm. Long Vương phát hiện con gái út của mình biến mất đã 3 ngày 3 đêm. Cung điện san hô rực rỡ bỗng chốc chìm trong một bầu không khí căng thẳng đến ngạt thở. Tìm nó cho ta, Long Vương ra lệnh, giọng nói vang dội như tiếng sấm giữa lòng biển sâu, khiến cả đàn cá lớn nhỏ trong cung điện phải dạt ra hai bên. Nếu nó dám đặt chân lên đất liền, dám để lộ thân phận cho người trần biết, hậu quả sẽ không chỉ có mình nó gánh chịu. Vị tướng quân trung thành nhất của Long Vương, thủy quái Cự Dao, thân hình to lớn, phủ đầy vảy đen, bóng như mực, với đôi mắt đỏ rực xuyên thấu màn nước tối tăm nhất, quỳ xuống nhận lệnh. Thần sẽ mang công chúa về, thưa Long Vương, bằng bất cứ giá nào. Cự Dao rời khỏi Long Cung, đè rẽ nước lao thẳng về phía vùng biển gần làng Vạn Trải, mang theo một quyết tâm lạnh lùng không khoan nhượng. Cuộc đoàn tụ giữa hai người, dù ngọt ngào đến đâu, cũng đang đứng trước một cơn bão còn dữ dội hơn bất cứ cơn bão nào từng quét qua làng chài nhỏ bé ấy. Trong khi đó, tại làng Vạn Trải, còn có một người khác cũng đang âm thầm dõi theo mọi cử chỉ giữa Khôi và Miên, với một ánh mắt không hề bình thản. Diệu Nhi, cô gái xinh đẹp nhất làng, con của ông trưởng thuyền giàu có nhất vùng, đã thầm thương Khôi từ những ngày còn để tóc trỏm. Từ đâu ra một con nhỏ câm điếc, không cha không mẹ, mà lại chiếm được lòng anh Khôi nhanh đến vậy? Diệu Nhi nghiến răng nói với đám bạn gái, ánh mắt không giấu nổi sự ghen tuông đang sục sôi trong lòng. Cô bắt đầu để ý từng cử chỉ kỳ lạ của Miên, cách nàng nhìn biển với ánh mắt khao khát lạ thường, cách nàng né tránh muối biển bắn vào tay, cách làn da nàng luôn mát lạnh dù giữa trưa hè oi ả. Con bé đó không bình thường, Diệu Nhi thì thầm với chính mình, quyết tâm phải vạch trần sự thật đằng sau người con gái bí ẩn ấy. Ngày tháng cứ thế trôi qua như những con sóng nối đuôi nhau vỗ vào bờ, đều đặn nhưng không bao giờ lặp lại y hệt. Đêm trăng thứ 50 kể từ khi Miên đặt chân lên làng Vạn Trải, làng tổ chức lễ hội cầu ngư, nghi lễ thiêng liêng nhất trong năm, khi cả làng tề tựu trước lăng ông để tạ ơn thần biển đã che chở ngư dân suốt mùa đánh bắt. Đèn lồng đỏ treo dọc bờ biển, tiếng trống trầu vang lên rộn rã, hòa cùng tiếng tù và ốc biển thổi vang như một lời mời gọi từ ngàn xưa vọng lại. Khôi dẫn Miên đến xem lễ hội lần đầu tiên. Nàng đứng lặng trước lăng ông, đôi mắt xanh thẳm ánh lên một nỗi xúc động khó tả khi nhìn thấy bộ xương cá voi khổng lồ được thờ phụng trang nghiêm trong lăng.
biểu tượng của chính giống loài mà tổ tiên nàng vẫn luôn bảo hộ. Người ta bảo cá ông là hóa thân của thần biển, chuyên cứu người gặp nạn. Khôi giải thích, không hề biết rằng người con gái đứng cạnh mình còn hiểu về vị thần ấy hơn bất cứ ai trong làng. Miên chỉ khẽ gật đầu, tay siết nhẹ lấy tay chàng, mắt ngân ngấn nước. Đêm đó, dưới ánh đèn lồng lung linh, giữa tiếng trống hội rộn ràng, Khôi kéo Miên ra một góc vắng, nơi chỉ có ánh trăng và tiếng sóng làm chứng. Miên này, chàng nói, giọng trầm xuống, có chút ngập ngừng hiếm thấy. Từ ngày em đến đây, anh cảm thấy cuộc sống của mình khác hẳn. Anh không còn thấy cô độc như trước nữa. Miên ngước nhìn chàng, đôi mắt long lanh ánh trăng, rồi khẽ đưa tay chạm nhẹ lên ngực Khôi, nơi trái tim chàng đang đập rộn ràng. Như một cách trả lời không cần lời nói, Khôi nắm lấy bàn tay ấy, áp vào má mình. Anh không biết em từ đâu đến, không biết quá khứ của em là gì, nhưng anh biết một điều. Anh yêu em, Miên ạ, yêu thật lòng. Nước mắt lăn dài trên gương mặt Miên. Đây chính là điều nàng khao khát nghe thấy suốt 50 đêm trăng qua. Nhưng trong lòng nàng, một nỗi lo sợ mơ hồ vẫn còn đó. Liệu tình yêu này, một khi biết được sự thật về nàng, có còn nguyên vẹn hay không? Nàng không dám mạo hiểm nói ra sự thật. Không phải vì không tin Khôi, mà vì nàng sợ. Sợ ánh mắt yêu thương ấy sẽ biến thành sợ hãi, sẽ biến thành xa lánh, giống như cách cả một ngôi làng vẫn luôn dè chừng những gì không thuộc về thế giới của họ. Nhưng bí mật, dù được giấu kỹ đến đâu, cũng luôn có cách rò rỉ ra ánh sáng vào đúng lúc người ta ít ngờ tới nhất. 3 đêm sau lễ hội, Diệu Nhi quyết định hành động. Cô lặng lẽ theo dõi Miên từ xa, thấy nàng thường xuyên một mình ra biển vào những đêm nhất định. Không phải để tắm, không phải để giặt lưới, mà chỉ để đứng lặng nhìn ra khơi, đôi mắt đau đáu, một nỗi khát khao mà Diệu Nhi không thể hiểu nổi. Con bé này chắc chắn có điều gì giấu giếm, Diệu Nhi tự nhủ, quyết tâm rình đến cùng. Còn dưới lòng biển sâu, Cự Dao đã tìm ra dấu vết của Hải Miên. Hắn nhận ra viên ngọc trai đổi giọng hát đang phát ra một luồng năng lượng yếu ớt gần vùng biển làng Vạn Trải, dấu hiệu cho thấy phép thuật đang dần cạn kiệt theo từng đêm trăng trôi qua. Không còn nhiều thời gian nữa. Cự Dao gầm gừ trong bóng tối đáy biển, đôi mắt đỏ rực dõi về phía ánh đèn làng Trải xa xa. Ta sẽ đợi đến đêm nó lộ diện, rồi mang nó về Long Cung. Dù nó có muốn hay không. Bóng tối của cả hai thế giới, một dưới biển sâu, một trên mặt đất, đang dần khép lại quanh Hải Miên, siết chặt như một chiếc thòng lọng vô hình. Mỗi khi ánh trăng lên cao, cổ họng nàng lại đau nhói như có ngàn mũi kim châm vào. Và trong giấc ngủ, nàng bắt đầu mơ thấy Long Cung. Thấy gương mặt cha mình, thấy những người chị đang gọi tên nàng bằng thứ ngôn ngữ chỉ tiên tộc mới hiểu được. Nàng tỉnh dậy giữa đêm, mồ hôi lạnh túa ra, tay ôm lấy cổ họng đau rát. Và lần đầu tiên, một nỗi sợ hãi thực sự len vào lòng nàng. Thời gian không còn nhiều nữa. 30 đêm trăng còn lại. Và nếu đến đêm trăng thứ 100, Khôi không thể yêu nàng bằng tình yêu trọn vẹn nhất, biết rõ nàng là ai mà vẫn chọn nàng, mọi thứ sẽ kết thúc. Nàng nhìn Khôi đang say ngủ cạnh giường, gương mặt bình yên dưới ánh trăng lọt qua khe cửa tranh, và trong lòng dấy lên một sự giằng xé khủng khiếp. Nói ra sự thật hay tiếp tục giấu kín đến khi không còn lựa chọn nào khác? Bạn nghĩ sao? Nếu người bạn yêu chỉ có thể thực sự yêu bạn khi biết rõ con người thật của bạn, liệu bạn có dám để họ nhìn thấy tất cả không, kể cả phần mong manh nhất, dễ tổn thương nhất? Miên chọn im lặng thêm một thời gian nữa. Không phải vì hèn nhát, mà vì nàng muốn có thêm những khoảnh khắc bình yên bên Khôi trước khi cơn bão sự thật ập đến, dù nàng biết rõ nó sẽ đến, sớm hay muộn mà thôi. Những ngày sau đó, Diệu Nhi càng ráo riết theo dõi. Cô nhận thấy Miên ngày càng gầy yếu, ánh mắt càng lúc càng u uất, và đặc biệt, mỗi đêm trăng tròn, nàng lại lén lút rời khỏi nhà, đi về phía bãi đá vắng người nhất của làng, nơi ít ai lai vãng vì tương truyền có yêu quái trú ngụ. Đêm nay, ta phải biết cho ra lẽ, Diệu Nhi tự nhủ, nắm chặt tay áo,
lặng lẽ theo sau bóng dáng mảnh khảnh của Miên giữa đêm tối, trái tim đập thình thịch vì vừa sợ hãi, vừa tò mò. Nhân tiện câu chuyện đến đây, mình muốn dừng lại một chút để trò chuyện với các bạn đang nghe. Nếu bạn thấy mình đồng cảm với Hải Miên, một người luôn phải giấu đi một phần con người thật của mình vì sợ bị từ chối, thì kênh Làng Cổ Tích chính là nơi kể những câu chuyện như thế mỗi tuần, về những mảnh đời, những mối tình, những bi kịch mà cha ông ta đã gửi gắm qua bao thế hệ. Nếu bạn muốn nghe tiếp những câu chuyện lay động lòng người như vậy, hãy nhấn đăng ký kênh Làng Cổ Tích để không bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé. Và ngay bây giờ, hãy để lại bình luận, bạn đã từng phải giấu đi một phần con người mình vì sợ người khác không chấp nhận chưa? Giờ hãy quay trở lại với định mệnh sắp diễn ra trên bãi đá vắng của làng Vạn Trải. Miên bước đến mép nước, ánh trăng tròn vành vạnh soi rõ từng gợn sóng lăn tăn. Nàng ngồi xuống một tảng đá lớn, nhắm mắt lại và bắt đầu để cho phép thuật của viên ngọc trai tự nhiên hoạt động. Một nghi thức bắt buộc mỗi 30 đêm trăng để duy trì hình hài con người mà nàng luôn thực hiện lén lút, xa khỏi mọi ánh mắt. Ánh sáng xanh biếc bắt đầu bao trùm lấy đôi chân nàng. Trong tích tắc, làn da trắng mịn dần chuyển thành lớp vải bạc lấp lánh. Đôi chân từ từ hợp lại thành một chiếc đuôi cá uyển chuyển, vẫy nhẹ trong làn nước cạn. Đúng khoảnh khắc ấy, Diệu Nhi đang nấp sau một tảng đá cách đó không xa, chứng kiến toàn bộ cảnh tượng. Cô há hốc miệng, toàn thân run rẩy, và trước khi kịp suy nghĩ, một tiếng thét kinh hoàng đã bật ra khỏi cổ họng cô. Yêu tinh! Có yêu tinh! Tiếng thét xé toạc màn đêm tĩnh lặng, vang vọng khắp bãi biển, đánh thức cả làng Vạn Trải đang say giấc. Miên giật mình quay lại, đôi mắt xanh thẳm mở to đầy hoảng loạn khi thấy Diệu Nhi đang chỉ tay về phía mình, run rẩy lùi dần. Chỉ trong chốc lát, ánh đuốc bắt đầu lay động khắp các ngôi nhà tranh. Tiếng chân người chạy rầm rập vang lên trên bãi cát, tiếng chó sủa vang khắp làng. Cả làng Vạn Trải với gậy gộc, đuốc lửa trong tay kéo nhau ra phía bãi đá, nơi Diệu Nhi vẫn đang gào thét, chỉ tay vào một sinh vật nửa người nửa cá đang cố thu mình lại giữa những mỏm đá. Yêu quái! Nó là yêu quái! Đội lốt người! Một người đàn ông trong đám đông hét lên, tay siết chặt cây gậy gộc. Tiếng xì xào hoảng loạn lan nhanh như đám cháy rừng. Người ta dồn lại thành một vòng vây, ánh mắt vừa sợ hãi, vừa căm phẫn nhìn vào sinh vật kỳ lạ đang run rẩy trước mặt họ. Giết nó đi! Nó đã lừa gạt cả làng mình! Diệu Nhi vẫn chưa hết bàng hoàng, gào lên trong nước mắt. Một phần vì sợ hãi thật sự, một phần vì cơn ghen tuông âm ỉ bấy lâu nay cuối cùng đã tìm được cớ để bùng nổ. Một ông lão cầm đuốc bước lên phía trước, giọng run run nhưng đầy quyết liệt. Con quái vật này phải bị tiêu diệt, kẻo nó còn hại thêm bao nhiêu người nữa trong làng. Miên ngước nhìn lên, đôi mắt xanh thẳm giờ đây chỉ còn lại nỗi hoảng loạn tột cùng. Nàng muốn giải thích, muốn nói rằng nàng không hề có ý hại ai, rằng chính nàng đã cứu sống không biết bao nhiêu ngư dân gặp nạn trong âm thầm. Nhưng cổ họng nàng chỉ phát ra được những âm thanh nghẹn vô nghĩa. Đúng lúc đó, tiếng bước chân hối hả vang lên, xé toạc đám đông. Dừng lại! Khôi lao đến, đẩy dạt những người xung quanh, đứng chắn ngay trước Miên, dang rộng hai tay như một bức tường thành giữa nàng và cả ngôi làng đang phẫn nộ. Khôi, tránh ra, con đó là yêu tinh, nó sẽ hại con đấy. Mẹ Khôi hoảng hốt kéo tay chàng, nước mắt giàn giụa. Con không tránh đâu, mẹ. Khôi đáp, giọng run nhưng kiên quyết đến lạ thường. Đây là Miên, người con yêu. Dù cô ấy là ai, là gì đi nữa, con cũng không để bất cứ ai chạm vào cô ấy. Đám đông sững lại một khắc trước lời tuyên bố ấy, nhưng nỗi sợ hãi vẫn còn quá lớn để bị lay chuyển bởi một lời tình yêu đơn độc. Mày bị nó mê hoặc rồi, Khôi ơi! Một người đàn ông khác gào lên. Tránh ra để chúng ta xử lý con quái vật này. Chính vào giây phút hỗn loạn ấy, khi ranh giới giữa lý trí và cuồng nộ mong manh đến mức chỉ một tia lửa cũng đủ châm ngòi, mặt biển phía sau đám đông bỗng dựng sóng cao ngất, đen kịt như một bức tường nước khổng lồ. Từ giữa cột sóng ấy, một hình thù to lớn vọt lên.
thân hình phủ đầy vảy đen bóng loáng, đôi mắt đỏ rực như than hồng, và một tiếng gầm rung chuyển cả bãi biển khiến mọi người ngã dúi vào nhau trong kinh hoàng. Cự dao đã đến. Công chúa Hải Miên, thủy quái gầm lên bằng thứ giọng trầm đục vang xa hàng dặm. Long Vương ra lệnh đưa nàng về Long Cung ngay lập tức. Cả đám đông chết lặng, kinh hãi tột độ trước quái vật khổng lồ vừa xuất hiện từ lòng biển. Giờ đây, nỗi sợ dành cho Miên bỗng trở nên nhỏ bé trước nỗi kinh hoàng thực sự đang sừng sững trước mắt họ. Công chúa. Khôi lắp bắp, quay sang nhìn Miên, gương mặt đầy hoang mang. Lần đầu tiên, sự thật về thân phận của người chàng yêu được phơi bày trần trụi trước tất cả mọi người, và trước cả chính chàng. Miên nhìn Khôi, nước mắt lăn dài, ánh mắt vừa van xin vừa đau đớn, như muốn nói ngàn lời xin lỗi mà cổ họng nàng không thể nào cất lên. Không còn thời gian để giải thích. Cự dao vươn chiếc đuôi khổng lồ, một con sóng dữ dội cuốn thẳng về phía Miên, định quét nàng ra khơi xả. Khôi, không một chút do dự, lao người ra chắn giữa Miên và con sóng. Con sóng ập tới, hất tung Khôi ra xa hàng chục thước, đập chàng vào một mỏm đá sắc nhọn. Một tiếng rắc khô khốc vang lên giữa tiếng gầm gào của biển, và Khôi ngã gục xuống cát, một vệt máu đỏ thẫm loang dần trên nền cát trắng dưới ánh trăng. Khôi! Miên hét lên, hay đúng hơn, nàng cố hét lên, nhưng chỉ có một âm thanh vỡ vụn. Đau đớn thoát ra khỏi cổ họng, đã cạn kiệt phép thuật. Nàng lao đến bên chàng, đôi tay run rẩy nâng lấy đầu chàng, thấy đôi mắt Khôi đang dần nhắm nghiền, hơi thở yếu ớt dần. Cự dao tiến lại gần, giọng gầm gừ đầy uy hiếp. Công chúa, đi theo ta ngay, kẻo ta phải dùng vũ lực. Hải Miên nhìn Khôi đang hấp hối trong vòng tay mình, rồi nhìn lên cự dao, ánh mắt nàng, dù không còn giọng nói, vẫn rực lên một quyết tâm sắt đá chưa từng có. Nàng biết chỉ còn một cách duy nhất để cứu Khôi, dùng đến giọt máu tiên cuối cùng còn sót lại trong huyết mạch Long tộc. Sức mạnh nguyên thủy mà mỗi tiên cá thuần chủng chỉ được phép sử dụng một lần trong đời. Và cái giá của nó là vĩnh viễn đánh mất khả năng quay trở lại làm tiên cá. Không chần chừ thêm một khắc, Miên cắn nhẹ đầu ngón tay mình, để một giọt máu xanh biếc lấp lánh như ngọc rơi xuống vết thương của Khôi. Ánh sáng xanh bùng lên dữ dội, bao trùm cả hai người giữa bãi biển. Vết thương trên đầu Khôi từ từ khép lại, hơi thở chàng dần đều trở lại, sắc mặt hồng hào lên thấy rõ. Nhưng đồng thời, chính cơ thể Hải Miên bắt đầu phát ra một thứ ánh sáng lạ, mờ dần, nhạt dần, như đang tan ra thành hàng ngàn hạt bụi nước lấp lánh. Không thể nào. Cự dao lùi lại một bước, kinh ngạc tột độ. Nàng vừa dùng huyết ấn Long tộc, thứ sức mạnh chỉ dùng được một lần. Nàng đã tự tay hủy đi cơ hội cuối cùng để trở về Long Cung. Miên không quan tâm đến những gì cự dao nói. Nàng chỉ nhìn Khôi, thấy đôi mắt chàng từ từ mở ra, còn ngơ ngác nhưng đã an toàn. Và trong giây phút ấy, một nụ cười nhẹ nhàng, mãn nguyện nở trên gương mặt đang dần trong suốt của nàng. Miên. Khôi tỉnh dậy, hoảng hốt khi thấy cơ thể người mình yêu đang dần tan biến trong vòng tay chàng. Từng mảng da thịt hóa thành những giọt nước lấp lánh rơi xuống cát rồi vỡ tan như bọt biển. Không, đừng đi, Miên, xin em đừng đi. Khôi ôm chặt lấy nàng, giọng nghẹn lại vì nước mắt, cố gắng giữ lấy hình hài đang tan biến dần trong tay mình. Nhưng làm sao con người có thể giữ lại được biển cả bằng đôi tay trần của mình? Miên, đường tay đang dần trong suốt chạm nhẹ lên má Khôi. Ánh mắt nàng nói lên tất cả những gì cổ họng không thể cất thành lời. Cảm ơn vì đã yêu em, dù chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi này. Anh yêu em, Miên. Khôi hét lên giữa màn đêm, giọng vỡ òa trong tuyệt vọng. Anh yêu em thật lòng, dù em là ai, là gì đi nữa. Anh yêu em. Đó chính là lời tỏ tình chân thành trọn vẹn nhất mà Miên Hằng chờ đợi suốt 99 đêm trăng qua. Nhưng lời nguyền không chờ đợi bất cứ ai. Đêm trăng thứ 100 còn chưa kịp điểm, và giọt máu tiên cuối cùng nàng vừa dùng để cứu Khôi đã đẩy nhanh định mệnh vốn dĩ đã được an bài từ trước. Trong vòng tay Khôi, thân hình Hải Miên hóa thành muôn ngàn hạt nước lấp lánh ánh trăng, tan ra, hòa vào từng đợt sóng đang vỗ nhẹ vào bờ.
cho đến khi không còn lại gì ngoài một làn hương biển mặn mòi thoảng qua trong gió. Khôi quỳ sụp xuống bãi cát, ôm lấy khoảng không trống rỗng nơi từng là hình hài người mình yêu. Tiếng khóc của chàng hòa lẫn vào tiếng sóng vỗ, không ai có thể phân biệt được đâu là tiếng người, đâu là tiếng biển. Cự dao đứng lặng giữa bãi biển, chứng kiến toàn bộ cảnh tượng. Một sinh vật vốn chỉ biết đến mệnh lệnh và uy quyền, lần đầu tiên trong đời cảm thấy một điều gì đó lay động sâu trong lòng mình. Hắn quay đầu lặn xuống biển, trở về Long Cung để báo lại toàn bộ sự việc cho Long Vương, không phải như một kẻ thất bại nhiệm vụ, mà như một nhân chứng của một điều gì đó vượt xa mọi luật lệ mà tộc Tiên Cá từng đặt ra. Dưới đáy đại dương, khi nghe cự dao thuật lại, Long Vương ngồi lặng trên ngai san hô rất lâu, không nói một lời. Nỗi giận dữ ban đầu dần dần nhường chỗ cho một nỗi đau mà một người cha nào cũng phải trải qua khi biết con mình đã hy sinh tất cả vì tình yêu. Con bé ngốc nghếch, Long Vương thì thầm, giọng nói lần đầu tiên run rẩy kể từ ngàn năm trị vì biển cả. Ta đã cấm cản con vì sợ con phải trả giá quá đắt. Nhưng có lẽ chính ta mới là người chưa từng hiểu được tình yêu đáng giá đến nhường nào. Đêm hôm ấy, Long Vương ra một sắc lệnh chưa từng có trong lịch sử Long Cung. Từ nay về sau, bất cứ ngư dân nào gặp nạn trên vùng biển gần làng Vạn Trài sẽ luôn được tộc Tiên Cá và các linh vật của biển, đặc biệt là loài cá voi, hóa thân của lòng nhân tử, âm thầm che chở như một cách để tưởng nhớ sự hy sinh của công chúa Út. Từ đó, người dân làng Vạn Trài bắt đầu lưu truyền một tục lệ mới. Mỗi khi có cá voi lụi bờ hay dạt vào gần làng, họ đều tổ chức an táng trang trọng, lập miếu thờ, gọi cá voi bằng cái tên tôn kính ông, khởi nguồn của lăng ông Nam Hải mà đến tận đời sau vẫn còn được gìn giữ. Còn Khôi, sau đêm định mệnh ấy, không còn là chàng trai lặng lẽ, cô độc như trước nữa, nhưng cũng không bao giờ trở lại là chính mình như trước khi gặp Miên. Chàng tiếp tục cuộc sống của một ngư dân, ngày ngày ra khơi, tối tối trở về, chăm sóc mẹ già đã lớn tuổi. Nhưng cứ đến mỗi đêm trăng tròn tháng 7, đúng ngày định mệnh năm ấy, chàng lại một mình ra ngồi trên mỏm đá gành đá, nơi tất cả bắt đầu và cũng là nơi tất cả kết thúc. Và kỳ lạ thay, cứ vào những đêm ấy, từ ngoài khơi xa lại vọng vào một tiếng hát. Không lời, chỉ là những âm thanh ngân nga buồn bã, dịu dàng như lời ru, như thể biển cả đang cố gắng gửi gắm một điều gì đó mà ngôn ngữ loài người không bao giờ chạm tới được. Khôi ngồi đó, lắng nghe tiếng hát ấy vọng vào từ con sóng, đôi mắt nhòa lệ, nhưng khóe môi lại khẽ nở một nụ cười bình yên. Chàng biết, đâu đó giữa lòng đại dương mênh mông kia, một phần của Miên vẫn còn tồn tại, không còn là hình hài con người, cũng không còn là tiên cá, mà đã hòa vào chính biển cả, dõi theo chàng suốt quãng đời còn lại. Chàng không bao giờ cưới ai khác. Người làng đôi khi thương cảm hỏi han, nhưng Khôi chỉ mỉm cười đáp: tôi đã có một tình yêu trọn vẹn nhất đời mình rồi, đủ để sống hết một kiếp người. Nhiều năm sau, khi Khôi đã trở thành một ông lão tóc bạc, người ta vẫn thấy ông ngồi trên mỏm đá ấy mỗi đêm trăng tròn tháng 7, lặng lẽ nhìn ra khơi xa, miệng khẽ hát theo giai điệu vọng lên từ đáy biển. Giai điệu mà không ai trong làng từng được dạy, nhưng ai nghe cũng thấy lòng mình trùng xuống một nỗi buồn không tên. Và đó chính là khởi nguồn của câu chuyện mà người làng Vạn Trài vẫn truyền tai nhau suốt bao thế hệ, về một tiếng hát vọng lên từ đáy biển mỗi đêm trăng tròn tháng 7, về một tình yêu đã đánh đổi tất cả để được trọn vẹn dù chỉ một khoảnh khắc, và về một nàng tiên cá đã chọn hòa mình vào biển cả thay vì mãi mãi rời xa người mình yêu. Người ta bảo, nếu bạn từng đến làng Vạn Trài vào đúng đêm trăng tròn tháng 7, đứng lặng trên bãi gành đá và lắng thật kỹ, bạn vẫn có thể nghe thấy tiếng hát ấy. Không phải để sợ hãi, mà để nhớ rằng có những tình yêu dù không thể trọn vẹn theo cách người ta mong muốn, vẫn tìm được cách tồn tại mãi mãi theo một hình hài khác. Câu chuyện về nàng tiên cá Việt Nam kết thúc ở đó. Nhưng có một câu hỏi vẫn còn treo lơ lửng, giống như tiếng hát kia,
chưa bao giờ thực sự tắt. Nếu một tình yêu chỉ có thể tồn tại bằng cách bạn phải đánh đổi chính con người mình, đánh đổi giọng nói, đánh đổi thân phận, đánh đổi cả khả năng quay về nơi mình thuộc về. Bạn, liệu có dám giữ lấy nó không? Hay bạn sẽ chọn buông tay trước khi cái giá ấy trở nên quá lớn để trả?